Xin chào mọi người, mình là Kaylee. Chào mừng mọi người đến với vlog một tháng sống thử ở Đà Nẵng của mình. Hiện tại mình đang sinh sống và làm việc ở Phan Thiết, và đây cũng chính là quê hương của mình. Sau khoảng một thời gian dài bận rộn với công việc và cuộc sống, mình quyết định tạm dừng mọi thứ và dành cho bản thân một thời gian được sống và trải nghiệm ở một thành phố khác. Mình chọn quay lại Đà Nẵng vì lỡ yêu mến thành phố này sau chuyến du lịch cùng vài người bạn vào tháng trước. Và mình cũng chợt nhận ra là từ lúc sinh ra đến giờ mình chưa bao giờ sống một mình cả. Lúc nhỏ thì mình sống chung với anh chị và ba mẹ ở Mũi Né. Đến lúc học cấp 3 thì mình chuyển vào Phan Thiết ở chung với em họ. Vô Sài Gòn thì mình ở chung với bạn đại học. Và sau khi về Phan Thiết thì mình ở chung với người yêu. Hầu như mình chưa bao giờ sống riêng một mình ở một nơi nào đó, có một căn phòng riêng hay một không gian riêng. Mình đã từng rất sợ sự cô đơn, nhưng càng lớn mình càng trân quý những lúc một mình. Mình thích một mình đi ăn, đi cà phê, đi xem phim một mình, hay đi du lịch một mình cũng rất là thú vị. Không biết một mình ở thành phố mới mình sẽ như thế nào nhỉ? Liệu mình có cảm thấy cô đơn không? Sau hơn 15 tiếng trên tàu, cuối cùng mình cũng đã tới Đà Nẵng. Good morning! Mình dành một tuần để tìm nhà trong các nhóm cho thuê nhà trên Facebook, nhưng rất ít căn hộ nhận người thuê chỉ ở một tháng như mình. Và rồi cuối cùng mình cũng đã tìm được căn hộ gần cầu sông Hàn, nơi đang diễn ra lễ hội pháo hoa, và mình đồng ý trả thêm 10% vì chỉ thuê một tháng. Thật tình cờ, Nguyên, bạn thân cấp 2 của mình cũng đang công tác ở Đà Nẵng, nên mình đã nhờ Nguyên đến xem phòng và nhận phòng trước khi mình chuyển cọc để tránh bị lừa đảo. Tụi mình tìm được một tiệm bún chả cá gần nhà, nhưng do lúc này cũng hơn 10 giờ và đã hết cá nên tụi mình ăn bún chả với lại mực. Nhưng không sao, mực cũng rất là tươi, và vì tụi mình đói á, nên ăn cũng rất là ngon. Ăn sáng xong thì tụi mình đi cà phê. Tụi mình là hai đứa nghiện cà phê, kiểu buổi sáng mà không có cà phê là sẽ không làm được cái gì hết. Mình tìm được tiệm này trên Google Maps, được đánh giá khá là cao, và tiệm cũng chuyên về các món specialty. Mình tranh thủ đọc sách trong khi Nguyên chạy deadline cuối tuần. Nếu có tới đây thì mọi người nhớ phải thử cái món bánh này nha. Apple cheesecake, siêu ngon, đỉnh của chóp. Khi nào về nhà mình sẽ thử làm món này. Sau khi đi cà phê, tụi mình có hẹn đi ngắm hoàng hôn với anh A Tuấn, đồng nghiệp của Nguyên. Anh A Tuấn rất dễ thương và mình rất thích chất giọng trầm ấm như thầy giáo của ảnh. Hai anh em nói chuyện có vẻ hợp rơ nên là ảnh rủ tụi mình đi nhậu. Mình vô tình buông lời một câu: ở Đà Nẵng này chỉ có nhậu ở quán Hùng Siệt mới đã. Ai về trúng luôn quán tủ của ảnh. Thế là ngắm hoàng hôn xong, tụi mình phi thẳng tới quán nhậu. Mình thích quán nhậu này bởi vì đây là quán nhậu local mà hầu như người Đà Nẵng nào cũng biết. Quán nhậu ngoài lề đường nên là không gian khá là thoáng mát và rộng rãi. Và quán có hai cái món signature mà mọi người phải thử khi tới đây, đó là cá lóc chiên mắm xoài và chân giò chiên nước mắm.
lề đường nó phê lắm mọi người ơi. Trên đường về nhà, tụi mình phát hiện hôm nay cầu rồng phun lửa. Thế là hai đứa dừng xe, đi bộ lên cầu và enjoy the moment. Your body can't keep up, don't think it's worth it. Trying to find a way, trying to heal. But you're like, how the hell am I supposed to feel when everything seems so unreal? Oh, don't get so stressed about it. When your mind starts to wander, don't get upset. Vậy là mình đã có một ngày thật là vui. I love Đà Nẵng. Yay! Ngày hôm sau, Nguyên chở mình đi ăn sáng ở quán bún bò của chị Thắm, chị người Huế mà tụi mình quen hôm qua, bạn của anh A Tuấn. Ăn xong thì Nguyên đi làm, còn mình đi bộ ra ga Đà Nẵng để lấy xe đạp. Chiếc xe đạp này mình mua lại từ Wheeler, người Hà Lan, đã đạp xe từ Hà Nội xuống Tây Nguyên rồi bán cho mình ở Mũi Né. Mình gọi em nó là Giant, và Giant sẽ là người bạn đồng hành cùng mình khám phá Đà Nẵng trong thời gian tới. Tuần đầu tiên, mình dành thời gian để làm quen với nhịp sống tại thành phố mới. Sáng nào mình cũng cùng Giant đi lang thang, mỗi ngày chọn một cung đường, sau đó tấp vào một quán ăn mình vô tình chạy ngang, hoặc một quán cà phê bất kỳ trên đường. Xong xuôi thì mình về phòng xử lý công việc còn tồn đọng ở nhà và bắt đầu học edit video. Vào cách đây 10 năm trước, mình từng tham gia hành trình đạp xe xuyên Việt suốt 30 ngày và tự hứa là sẽ làm một video kỷ niệm đúng dịp tròn 10 năm. Nhưng với một đứa mù công nghệ như mình, phải mất tận tới 2 tuần mình mới hoàn thành được chiếc clip, gọi là tạm coi được. Dù vậy, mình đã thật sự vui vì trong quá trình ngồi làm video, từng khung hình, từng đoạn nhạc, từng khuôn mặt, cảm xúc cứ như ùa về, thật là vui. Và hạnh phúc nhất là cuối cùng mình cũng hoàn thành được cái điều mà mình đã ấp ủ suốt bao lâu. Thật ra thì mình làm YouTube chỉ đơn giản là muốn lưu lại từng trải nghiệm của bản thân, những điều mình đã làm, những nơi mình đã đi qua, những con người mà mình đã gặp, để sau này nếu có già và quên mất thì mình vẫn còn những thước phim để xem lại. Và Kelly già ơi, nếu bà có đang xem lại vlog này, tôi muốn nói với bà là tôi tự hào về bà lắm. Vì đây là lần đầu tiên bà sống ở một thành phố khác một mình. Hôm nay mình đạp xe lên cầu Thuận Phước, cây cầu dài nhất bắc qua sông Hàn. Mình phải nỗ lực lắm mới lên được giữa cây cầu. Và từ cầu mà nhìn xung quanh, trời ơi nó đẹp điên, 10 điểm. Đạp xuống cầu, chạy thêm một đoạn nữa thì mình phát hiện một bãi biển rất là dài, mà rất là đông, mà kiểu sao giờ này mình mới biết ta, đó giờ mình không đi ta. Space, a little time for myself when I'm stressed and upset. You know me better.
chủ. That's how I know this Trời đất is ơi. forever. All these years, every single tear, all the regrets and promises, all the cups, breakups, bumps in the road, we've been until we quit. We keep crashing down, but baby we got up. Yeah, look at us now. After all these years, yours and mine, it's you and I. It's you and I. Tranh thủ những cuối tuần không đi làm, Nguyên chở mình đi chơi. Tuần này tụi mình đi Ngũ Hành Sơn. Ngũ Hành Sơn là tên gọi tượng trưng cho 5 ngọn núi: Kim Sơn, Mộc Sơn, Thủy Sơn, Hỏa Sơn và Thổ Sơn. Lúc đầu tới thì tụi mình chẳng biết núi nào là núi nào, chỉ biết có một con đường và chạy thẳng vào. Thì lúc sau mình mới biết là mình đang ở hòn Kim Sơn. Tụi mình may mắn gặp được một chú hướng dẫn và kể về lịch sử của chùa cũng như là khu vực xung quanh. Nguyên muốn xin xăm để xem chuyện tình duyên sau nhiều lần tình duyên trắc trở. Còn mình thì hồi đó giờ mình không có tin mấy chuyện bói toán hay là xem này xem nọ, nhưng mà kệ, cứ xem cho vui đi. Núi Kim Sơn có một hang động dài hơn 50 mét ở bên dưới. Lúc đi xuống hang thì độ ẩm khá cao, cộng với tiếng âm thanh nước nhỏ giọt, tạo nên một cái cảm giác tâm linh huyền bí. My head above the water. Finally I can breathe again. Lost in the waves I wander, but in your eyes I see no pain. You're a holiday, a break from the rain. Sipping your sunshine, come take me away. In the water, finally I can breathe again. You're a dream, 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 dream. Standing in your presence, carry me away, honey. A dream, dream, dream. Sau đó tụi mình di chuyển tới hòn Thủy Sơn và mua vé vào tham quan. Ngọn Thủy Sơn là ngọn núi cao nhất, lớn nhất và đẹp nhất trong 5 ngọn núi Ngũ Hành Sơn, nên ở đây du khách tới khá là đông. Không, rất đông. Theo sử sách ghi lại, Thủy Sơn chính là ngọn núi khi xưa được vua Minh Mạng tới thăm nhiều nhất, và 2 con đường dẫn lên núi ngày nay cũng do vua Minh Mạng cho người xây dựng. Tụi mình chọn đi thang máy để lên núi và đi về bằng đường đi bộ. Nhưng mọi người cũng có thể đi bộ lên và đường đi cũng rất là dễ. Mình thật sự đã rất ấn tượng với hệ thống hang động trong núi Thủy Sơn. Đây là một địa điểm mà mọi người không thể bỏ qua khi ghé Đà Nẵng. Tòa nhà mình thuê căn hộ có một cái ban công ở tầng 7 và có thể nhìn được toàn cảnh bắn pháo bông trên cầu sông Hàn. Hồi đó giờ mình ít khi xem bắn pháo bông lắm, bởi vì mình ngại chỗ đông người á. Nên có thể xem đây là lần đầu tiên mình xem bắn pháo bông một cách trọn vẹn, và thật sự là rất là mãn nhãn. Tuyệt vời lắm mọi người ơi. Vlog tạm dừng ở đây nha mọi người. Do cái máy tính của mình nó hết chịu nổi mình rồi, nó cứ tắt hoài rồi. Nên chắc là mình phải xóa project và làm tiếp tập 2. See you! Beneath the starlit sky, our love's secret line, like leaves we soar so high.
To be continued. Ý mình là còn nữa đó. Nhớ đón xem tập 2 nha. Bye.